Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. Tuyển nữ Việt Nam thắng Maldives 16-0 ở vòng loại châu Á. Đội hình xuất phát 2 đội. Danh sách các cầu thủ ghi bàn cho đội Việt Nam. Sau đây là nội dung chi tiết. Tuyển nữ Việt Nam thắng Maldives 16-0 ở vòng loại châu Á. Tối ngày 23 tháng 9, thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung có trận đấu dễ dàng trước đối thủ Maldives ở trận ra quân vòng loại Asian Cup nữ 2022. Tuyển nữ Việt Nam được đánh giá cao tại bảng B trước hai đối thủ Maldives và Tajikistan. Trước đó, tuyển nữ Afghanistan rút lui và thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung đã thể hiện sức mạnh ngay ở trận ra quân. Trước Maldives, các cô gái áo trắng dễ dàng áp đặt lối chơi ngay sau tiếng còi khai cuộc. Tới phút 11, tuyển nữ Việt Nam đã có bàn mở tỷ số. Nguyễn Thị Thanh Nhã dứt điểm trong vùng cấm hạ gục thủ môn Aminat Liza. Có bàn dẫn trước, các cô gái Việt Nam tiếp tục cầm bóng dồn ép đối phương. Chỉ 2 phút sau bàn thắng của Thanh Nhã, hậu vệ Maldives lúng túng đưa bóng vào lưới đội nhà trong pha tấn công của đội bóng áo trắng. Tới phút 16, tiền vệ Nguyễn Thị Tuyết Ngân đã nâng tỷ số lên thành 3-0 cho tuyển nữ Việt Nam. Trước khi kết thúc hiệp 1, Nguyễn Thị Tuyết Ngân và Trần Thị Thùy Trang ghi thêm 2 bàn thắng cho đội nhà ở các phút 32 và 41. Trước trận đấu, huấn luyện viên Mai Đức Chung đặt mục tiêu giành chiến thắng để có lợi thế trong cuộc cạnh tranh tấm vé duy nhất của bảng đấu, tham dự vòng chung kết diễn ra vào năm tới tại Ấn Độ. Thế trận dễ dàng tiếp tục được tuyển nữ Việt Nam duy trì trong nửa sau trận đấu. Huấn luyện viên Mai Đức Chung tận dụng tối đa quyền thay người nhằm giúp học trò giữ sức, cũng như có thêm những đánh giá về nhân sự và chiến thuật. Dù vậy, đội bóng áo trắng vẫn có thêm 11 bàn thắng trước khi trận đấu kết thúc. Trong đó, tiền đạo Phạm Hải Yến ghi 6 bàn, dù cô vào sân từ băng ghế dự bị ở phút 37 thay thế Tuyết Ngân. Thắng đậm đối thủ với 16 bàn không gỡ, tuyển nữ Việt Nam có đà tâm lý thuận lợi để bước vào trận đấu gặp chủ nhà Tajikistan vào ngày 29 tháng 9. Tại vòng loại Asian Cup nữ 2022, chỉ các đội Nhật Bản mới giành vé tham dự vòng chung kết diễn ra tại Ấn Độ. Thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung đặt mục tiêu vượt qua vòng loại, trước khi nghĩ tới mục tiêu tiếp theo là giành một trong 5 suất đại diện châu Á dự World Cup nữ 2023 diễn ra ở Australia. Đội hình xuất phát 2 đội. Đội Maldives bao gồm Aminat Liza, Sena, Asa, Tiba, Hanifia, Farah, Shahula, Soleil, Rifa Benaya Nur. Bên phía Việt Nam là Trần Thị Kim Thanh, Lương Thị Thu Thương, Dương Thị Kiều, Hoàng Thị Loan, Nguyễn Thị Tuyết Dung, Trần Thị Thùy Trang, Hồ Thị Quỳnh, Dương Thị Vân, Huỳnh Như, Nguyễn Thị Thanh Nhã, Nguyễn Thị Tuyết Ngân. Các cầu thủ ghi bàn cho đội Việt Nam, trong đó nhiều nhất là Phạm Hải Yến, số 12, ghi 6 bàn ở phút 51, 58, 67, 73, 79, 84. Có 2 cầu thủ ghi 2 bàn là Nguyễn Thị Thanh Nhã, số 19, phút 11 và 62, Nguyễn Thị Tuyết Dung, số 7, phút 16 và 65. Còn lại là các cầu thủ ghi được 1 bàn thắng. Huỳnh Như, số 9, phút 56. Hồ Thị Quỳnh, số 15, phút 82. Nguyễn Thị Tuyết Ngân, số 20, phút 32. Trần Thị Thùy Trang, số 8, phút 41. Dương Thị Kiều, số 3, phút 50. Và một bàn đá phản lưới nhà của cầu thủ Maldives là OG ở phút 13. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.